Có một cô gái trẻ, xinh đẹp, thông minh, lại tốt bụng. Ai cũng nghĩ rằng cuộc đời cô sẽ trải đầy hoa hồng. Ở tuổi 25, cô yêu say đắm một chàng trai và nghĩ rằng đó chính là định mệnh. Nhưng chỉ sau 3 năm, mọi thứ sụp đổ. Anh ta rời bỏ cô, không một lời giải thích. Cô chìm trong tuyệt vọng, cảm giác như cả thế giới quay lưng lại với mình. Thế rồi, 10 năm sau, khi nhìn lại, cô mới nhận ra cú sốc tình cảm ấy chính là bước ngoặt lớn nhất của cuộc đời mình. Nhờ nó, cô học cách yêu thương bản thân, khám phá sứ mệnh của mình và trở thành một người truyền cảm hứng cho hàng ngàn người khác. Bạn có từng tự hỏi, tại sao những người tử tế, lương thiện, thậm chí có phúc khí lại thường gặp trắc trở về tình cảm? Liệu đó là bất công của số phận? Hay là một cách mà vũ trụ đang rèn luyện họ cho một tương lai lớn lao hơn? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi sâu vào một góc nhìn đặc biệt, góc nhìn của trí tuệ phương Đông, của đạo Phật và của những người từng đi qua khổ đau để bước lên một tầm cao mới của cuộc đời. Phần 1. Vì sao người có phúc lớn lại thường vấp ngã trong tình cảm? Ở đời, ai cũng mong cầu một tình yêu trọn vẹn. Nhưng có một nghịch lý kỳ lạ mà ít ai để ý. Những người có vẻ thuộc về hạnh phúc, lương thiện, hiền lành, sống tử tế lại thường bị tổn thương nhiều nhất trong tình cảm. Đây không phải là trừng phạt, cũng chẳng phải vì họ ngu ngốc hay dễ tin, mà bởi vì họ có một nhiệm vụ lớn hơn trong cuộc đời. Theo quan niệm của đạo Phật, mỗi người sinh ra đều mang theo một loại nghiệp, không chỉ là nghiệp báo của quá khứ, mà còn là nghiệp của sứ mệnh. Những ai có phúc khí lớn thường sẽ được giao những bài học khó. Tình cảm là một trong những bài học khó nhất, bởi vì nó đụng chạm đến tận gốc rễ của bản ngã, của sự kỳ vọng, dính mắc vào cái tôi. Một bông sen không thể mọc trên đá mà phải từ bùn nhơ trồi lên. Người có phúc lớn muốn trổ hoa phải trải qua quá trình lội bùn, mà bùn trong rất nhiều trường hợp chính là tình cảm đổ vỡ. Phần 2. Có một vị thiền sư nổi tiếng ở Thái Lan kể lại rằng, thời còn trẻ ông yêu một cô gái rất sâu đậm. Cả hai từng mơ về một cuộc sống hôn nhân, gia đình, con cái. Nhưng vào ngày ông sắp cầu hôn cô, thì người con gái ấy đột ngột ra đi cùng một người đàn ông khác, không một lời từ biệt. Trong khoảnh khắc đó, ông tưởng như không thể sống nổi. Nhưng thay vì trốn tránh, ông quyết định đi vào rừng, xin nhập thiền một thời gian. Những ngày đầu trong rừng sâu, ông chỉ khóc, tức giận và oán hận. Nhưng từng chút một, ông bắt đầu quan sát nỗi đau của mình. Không đánh giá, không phản ứng, chỉ ngồi yên. Nhiều tháng sau, ông kể rằng chính nỗi đau ấy mở ra một cánh cửa mới, cánh cửa của hiểu biết, của từ bi và của trí tuệ. Ông nhận ra rằng cô gái kia chỉ là một người đưa thư, còn bức thư thật sự mà cuộc đời gửi cho ông chính là bài học về buông bỏ và thức tỉnh. Ngày nay, ông trở thành một trong những bậc thầy tâm linh có ảnh hưởng lớn ở châu Á. Nhưng nếu không có vết thương tình cảm khi còn trẻ, có lẽ ông đã chọn một cuộc sống bình thường như bao người khác. Phần 3. Tình cảm là thử thách lớn nhất để rèn tâm. Tình cảm, hay cụ thể hơn là sự đổ vỡ, phản bội, chia ly, là bài kiểm tra thực tế và hiệu quả nhất cho sức mạnh nội tâm. Khi sự nghiệp thất bại, người ta vẫn có thể vực dậy bằng lý trí. Nhưng khi trái tim tan vỡ, người ta thường mất phương hướng, mất niềm tin và dễ sa vào đau khổ hơn gấp nhiều lần. Chính vì thế, người có phúc lớn thường phải trải qua những cơn bão tình cảm từ rất sớm để rèn luyện cái tâm. Trước khi cuộc đời trao cho họ những sứ mệnh cao hơn, họ phải học được buông bỏ cái tôi, không còn chấp nhất ai đúng ai sai mà nhìn sâu vào gốc rễ. Tha thứ, không phải cho người khác, mà là để giải thoát chính mình. Chấp nhận sự vô thường vì yêu thương luôn đi kèm rủi ro mất mát. Và cuối cùng là chuyển hóa đau khổ thành từ bi. Phần 4. Phân tích sâu, phúc lớn là gì và vì sao thử thách lại đi kèm với nó. Chữ phúc trong văn hóa phương Đông không đơn thuần là may mắn hay giàu sang. Phúc là kết quả tích lũy của những hạt giống tốt từ quá khứ, từ đời này hoặc nhiều đời trước. Người có phúc thường có tâm hồn nhạy bén, lòng nhân hậu và một sự rung động đặc biệt với nỗi khổ của người khác. Nhưng nếu không được tôi luyện, phúc sẽ hóa yếu đuối. Giống như vàng chưa luyện, ame dù quý nhưng còn lẫn tạp chất. Muốn trở thành kim cương nội tâm, người có phúc phải trải qua lửa đốt, nước lạnh và những cú đập đau điếng của đời. Thử thách tình cảm chính là một dạng lò luyện như thế. Khi một người vượt qua được tổn thương tình cảm mà không trở nên cay độc, không đóng băng trái tim, mà ngược lại trở nên mạnh mẽ,
từ bi hơn, thì đó là lúc phúc của họ thực sự nở hoa. Cuối cùng, tình cảm làm bạn gục ngã, nhưng cũng chính là thứ khiến bạn đứng dậy, mạnh mẽ hơn. Bạn thân mến, nếu bạn đã từng yêu hết lòng rồi bị bỏ lại giữa những mảnh vỡ, nếu bạn từng đặt trọn niềm tin vào một người, để rồi nhận lại là sự phản bội dửng dưng hay tàn nhẫn, thì xin đừng vội nghĩ rằng cuộc đời đang quay lưng với bạn. Có thể bạn không hề kém may mắn, mà bạn đang được chọn để lớn lên, để thức tỉnh và để trở thành phiên bản mạnh mẽ nhất của chính mình. Người có phúc lớn không phải là người chưa từng vấp ngã, mà là người vấp rồi, đau rồi, tan vỡ rồi, nhưng vẫn có thể mỉm cười bước tiếp với trái tim không còn oán hận. Họ hiểu rằng không phải ai đến với ta cũng là để ở lại, nhưng ai đến cũng đều có lý do. Những người làm ta đau thật ra đang giúp ta học bài học mà ta cần nhất, dù bài học ấy cay đắng đến mấy. Mỗi vết nứt trong tim, nếu được nhìn bằng ánh sáng chánh niệm, sẽ biến thành cửa sổ để ánh sáng từ bi chiếu rọi vào bên trong. Và rồi một ngày, bạn sẽ nhìn lại những giọt nước mắt đã rơi, những đêm dài trằn trọc, những tin nhắn không lời hồi âm và mỉm cười. Bạn sẽ thấy biết ơn, vì nếu không có những điều ấy, bạn đã không trưởng thành như hôm nay. Biết đâu chừng, chính nhờ những lần tan vỡ ấy mà bạn trở nên tử tế hơn với người khác, mềm mại hơn với chính mình và sâu sắc hơn trong cách yêu thương. Người có phúc lớn không tránh được thử thách, nhưng cũng không bị nó đánh gục. Họ vượt qua và rồi họ tỏa sáng, không phải bằng ánh hào quang bên ngoài, mà bằng sự bình an tỏa ra từ bên trong. Nếu bạn đang đi qua một mùa giông bão trong tình cảm, xin hãy kiên nhẫn với chính mình. Cơn bão nào rồi cũng tan. Vấn đề không phải là ta rơi vào đau khổ, mà là ta sẽ bước ra khỏi đó với tâm thế nào. Hãy giữ niềm tin rằng nỗi đau này không vô nghĩa, rằng bạn được sinh ra không phải để gục ngã mãi mãi, mà là để đứng dậy và tỏa sáng theo cách rất riêng của bạn. Nếu bạn thấy video này chạm tới trái tim mình, hãy để lại một bình luận chia sẻ cảm xúc. Biết đâu câu chuyện của bạn lại tiếp thêm sức mạnh cho một người đang cần. Và nếu bạn thấy ai đó đang đau vì tình cảm, hãy gửi họ video này. Vì đôi khi, một câu nói đúng lúc có thể cứu một linh hồn khỏi bóng tối.